Miếng dán ho OPC dùng cho những ai đang bị ho, ho gió, ho khan, ho đàm, ho dai dẳng, ho kéo dài, ho mãi không dứt, ho do thay đổi thời tiết, ho do cảm cúm, cảm lạnh, cảm gió, ho do cơ địa lạnh, tuần hoàn máu kém, lưu thông máu kém. Nó giúp làm ấm đường thở, làm thông thoáng đường hô hấp, tăng cường tuần hoàn máu, tăng cường lưu thông máu, giúp hạn chế tình trạng ho đến nỗi khản tiếng, rát tiếng, mất tiếng, ho tức thở, ho khó thở, ho thở mệt về đêm, ho mất giấc về đêm, ho dai dẳng từ sáng đến ngày, từ ngày này sang ngày khác, từ đầu tháng đến cuối tháng, giúp cho mình có cái đường thở thoải mái hơn, cổ họng dễ chịu hơn.